Xin chào các bạn. Iraq, tên chính thức là Cộng hòa Iraq. Đây là một quốc gia nằm ở phía tây nam của lục địa châu Á, với tổng diện tích là 438.317 km², rộng hơn diện tích Việt Nam khoảng 25%, là nơi sinh sống của khoảng 40.132.000 người. Quốc gia này có biên giới phía bắc giáp Thổ Nhĩ Kỳ, phía đông giáp Iran, phía tây giáp Syria và Jordan, phía nam giáp Ả Rập Xê Út và Kuwait. Iraq có 58 km đường bờ biển dọc theo cực bắc của vịnh Ba Tư, do đó tạo cho nước này một phần lãnh hải nhỏ bé. Về mặt hành chính, Iraq là một chính phủ lập hiến liên bang, về cơ bản là hình thể Cộng hòa Dân chủ với các chức danh Tổng thống, Thủ tướng và Nội các. Trên thực tế, lãnh thổ chia thành 19 khu vực tự trị, trong đó khu vực Kurdistan là khu vực duy nhất được xác định về mặt pháp lý ở Iraq. Nó có chính phủ và lực lượng đặc biệt chính thức của riêng mình. Baghdad, đây là thủ đô của nước Iraq và cũng là thành phố đông dân nhất và lớn nhất cả nước, với dân số là 8.126.000 người tính đến năm 2018, trên diện tích là 204,2 km². Vào thời kỳ hưng thịnh nhất của Baghdad, các nhà buôn từ Ba Tư, Iran, Ấn Độ, châu Phi và châu Âu đều có mặt ở đây. Chính trong thời gian đó, những câu chuyện dân gian đã được thu thập và biên soạn thành cuốn sách Nghìn lẻ một đêm, nổi tiếng khắp thế giới. Vì vậy, Baghdad còn có tên gọi là thành phố Nghìn lẻ một đêm. Là một trong những thành phố cổ nhất thế giới, thành lập cách đây khoảng 4.000 năm. Thời Trung Cổ, Baghdad vốn là trung tâm văn hóa của thế giới Ả Rập. Nó được phân biệt bởi tầm quan trọng về văn hóa, được thể hiện bằng sự hiện diện của một số lượng lớn các dinh thự quan trọng như bảo tàng, trường học lịch sử, thư viện và nhà hát. Thành phố nổi tiếng với các di tích Hồi giáo, đó là phần còn lại của bức tường thành Baghdad, nhà Caliphate và trường Al-Mustan, Syria. Đặc biệt vào những năm 1970, việc khai thác kho dầu mỏ vô tận đã mang lại cho Baghdad một sinh lực mới. Thành phố phát triển với tốc độ chóng mặt, nhiều khu dân cư mới được mở rộng, toàn bộ hệ thống hạ tầng cơ sở được nâng cấp. Nhưng cuộc chiến tranh với Iran trong thập niên 80 và liên quân Anh-Mỹ vào đầu thế kỷ 21 đã biến thành phố Nghìn lẻ một đêm thành một trong 10 thành phố tồi tệ nhất thế giới. Suốt một thời gian, Iraq luôn chìm trong khói lửa mịt mù, bạo loạn, những cuộc phản công và nổi dậy diễn ra khắp nơi trên đất nước. Tuy nhiên, dù trải qua nhiều thăng trầm, biến động, nhưng Iraq vẫn là một trong những quốc gia quan trọng trong khu vực và thế giới. Sau chiến tranh, đất nước này đã dần ổn định hơn và có những nỗ lực đáng ghi nhận. Tình trạng bạo động giảm đáng kể, sau đó là nỗ lực hòa giải dân tộc song song với việc khôi phục nền kinh tế Iraq. Theo đó, năm 2020, GDP danh nghĩa của Iraq đạt 172,12 tỷ USD và GDP bình quân đầu người là 4.289 USD. Nếu xét về sức mua tương đương thì GDP bình quân đầu người của Iraq là 10.003 USD. Trong đó, dầu mỏ đóng góp vào GDP của đất nước khoảng 65% và chiếm 94% giá trị xuất khẩu. Đây là nguồn tài nguyên lớn nhất của Iraq, với trữ lượng đã được chứng minh là 140,3 tỷ thùng. Trữ lượng dầu của Iraq xếp thứ 5 trên thế giới, sau Venezuela, Ả Rập Saudi, Canada và Iran. Dầu của Iraq nằm trong những mỏ dễ khai thác, nhưng việc khai thác lại bị cản trở bởi bất đồng chính trị giữa chính phủ Iraq và các bộ tộc người Kurd xung quanh quyền sở hữu các mỏ dầu. Iraq cũng rất giàu tài nguyên đá phốt phát, với trị giá hơn 1,1 nghìn tỷ USD, nhưng chưa được khai thác. Về thành phần dân tộc và ngôn ngữ, ở Iraq, người Ả Rập chiếm khoảng 76% dân số. Ngoài ra, dân tộc thiểu số chính là người Kurd, chiếm khoảng 15 đến 20%. Người Ba Tư chiếm 3% dân số, còn lại là những dân tộc thiểu số khác như người Turkoman, Assyria, Lu, Armenia. Đặc biệt, người Kurd sống ở các vùng miền núi phía Bắc không chỉ có tiếng nói ngôn ngữ riêng mà còn có phong tục tập quán và lối sống khác nhau nên đòi hỏi quyền tự trị. Đây là một yếu tố quan trọng gây nên bất ổn chính trị nội bộ ở Iraq. Nói về ngôn ngữ, trước khi có cuộc tấn công vào Iraq của liên quân Anh-Mỹ vào năm 2003 thì tiếng Ả Rập là ngôn ngữ chính thức duy nhất. Nhưng kể từ khi hiến pháp Iraq được thông qua vào tháng 6 năm 2004 thì tiếng Ả Rập và Kurdish là hai ngôn ngữ chính thức của quốc gia. Về tôn giáo, là quốc gia thế giới Ả Rập cho nên Hồi giáo là tôn giáo thịnh hành ở Iraq, lên tới 97% tổng dân số. Trong đó 63 đến 68 là dòng Hồi giáo Shia và 32 đến 37% thuộc dòng Hồi giáo Sunni. Mặc dù đa số người dân theo Hồi giáo Shia, nhưng tầng lớp thống trị Iraq đều là người Sunni. Còn lại khoảng 3% dân số là các tôn giáo khác, bao gồm cả Thiên Chúa giáo. Về địa hình, lãnh thổ của Iraq có thể được chia thành 4 khu vực địa lý. Đầu tiên là vùng đồng bằng Phù Sa. Các đồng bằng của vùng Hạ Lưỡng Hà kéo dài về phía nam khoảng 600 km, tính từ Ba Lát trên sông Tigris và Al-Maradi trên sông Euphrates đến vịnh Ba Tư.
Chúng có diện tích hơn 132.000 km², chiếm gần 1/3% diện tích của đất nước. Vùng đồng bằng này có đặc điểm là độ cao thấp, dưới 100 m, và hệ thống thoát nước tự nhiên kém, hình thành nên các vùng đầm lầy rộng lớn và thường xuyên chịu ảnh hưởng của lũ lụt trên diện rộng vào mùa mưa. Trước đây, các đầm lầy của vùng Lưỡng Hà thuộc Iraq nằm rải trên một diện tích 15.000 đến 20.000 km², nhưng hiện nay hầu hết đã hình thành bãi đất khô. Phần còn lại, một đoạn đầm Al-Hawize nằm vắt ngang biên giới Iraq-Iran, cũng đang thu hẹp rất nhanh. Thảm họa sinh thái này xuất phát từ hai nguyên nhân chính là xây dựng quá nhiều đập lớn và hệ thống thoát nước không phù hợp. Ở vùng này, thảm thực vật đặc trưng là liễu, các chi tỳ liễu, cây dương, cây cam thảo và cây bìm bịp mọc dọc theo bờ của hạ lưu sông Tigris và Euphrates. Bên cạnh đó, hàng chục loại cây trà phát triển mạnh ở khắp miền Nam Iraq. Các vùng ven hồ và đầm lầy thì có nhiều loại lau sậy, cói, cây phiền lộ, các cây thuộc chi liên đậu và chi mỏ hạc. Tiếp theo là vùng Al Jazeera. Phía bắc của vùng đồng bằng phù sa giữa sông Tigris và sông Euphrates là cao nguyên Al Jazeera khô cằn. Dãy núi nổi bật nhất của nó chính là dãy Sinjar, có chiều dài khoảng 100 km và có đỉnh cao nhất đạt độ cao 1.356 m. Nằm cách dãy núi Sinjar khoảng 210 km về phía nam là hồ Tata. Đây là hồ nước lớn nhất Iraq, rộng 2.710 km². Tại đây cũng có Minhat Aswa, là bãi muối lớn nhất trong số các bãi muối trong vùng. Kế tiếp là vùng sa mạc. Miền Tây và miền Nam của Iraq là một vùng sa mạc rộng lớn thuộc bán đảo Ả Rập với diện tích 168.000 km², chiếm khoảng 38% diện tích đất nước. Nó bao gồm một phần mở rộng của sa mạc Syria ở phía Tây, sa mạc Al-Hayara ở phía Nam và sa mạc Al-Dibdiba ở phía Đông. Trong số đó, sa mạc Al-Hayara có địa hình phức tạp, gồm các cao nguyên đá cằn cỗi, những dòng suối cạn, những dạng núi dài và vùng trũng. Thảm thực vật ở các vùng sa mạc rất thưa thớt, đặc trưng là các cây thuộc chi tỳ liễu, cây lá ngón và nhiều loài thực vật thuộc các chi táo tà và chi sansola. Và cuối cùng là các vùng cao ở phía đông bắc. Khu vực này rộng khoảng 92.000 km², nhưng chỉ có khoảng 1/4 là đồi núi, phần còn lại là vùng chuyển tiếp phức tạp giữa miền núi và vùng đồng bằng. Địa hình của đông bắc Iraq được đặc trưng bởi dãy núi Zagros. Tại đây có đỉnh Gundajur với độ cao lên tới 3.607 m, là ngọn núi cao nhất Iraq. Ngoại trừ một số thung lũng có thể trồng trọt, thì phần lớn khu vực này chỉ thích hợp cho việc chăn thả gia súc. Ngoài ra, ở đây còn có các mỏ dầu lớn gần Mosul và Kirkuk, đồng thời là nơi sinh sống của hầu hết người Kurd ở Iraq. Về khí hậu Iraq chủ yếu là khí hậu sa mạc nóng và khí hậu bán khô hạn với nhiệt độ cao. Vào tháng 1, nhiệt độ có thể xuống dưới 0 độ C, nhiệt độ thấp nhất đã được ghi nhận là âm 17,6 độ C vào năm 1923 tại thành phố Mosul, miền Bắc Iraq. Còn vào tháng 7 và tháng 8, nhiệt độ có thể lên tới 48 độ C và nhiệt độ cao nhất đã từng được ghi nhận là 53,9 độ C vào tháng 7 năm 2016 tại thành phố Basra ở miền Nam. Lượng mưa trung bình hàng năm ở Iraq khá thấp, chỉ dao động từ 340 đến 512 mm. Ở khu vực miền núi phía đông bắc của đất nước là khu vực có lượng mưa lớn nhất, lên tới 1.000 mm, được đặc trưng bởi mùa đông lạnh giá, nơi có tuyết rơi trên các đỉnh núi. Còn khu vực đồng bằng trầm tích và cao nguyên phía Tây, bao gồm 70% lãnh thổ của Iraq, lượng mưa hàng năm chỉ dao động từ khoảng 50 đến 200 mm. Ngoài ra, Iraq còn được mẹ thiên nhiên ưu ái với hai dòng sông là Tigris dài khoảng 1.900 km và sông Euphrates dài khoảng 2.781 km. Hai con sông này bắt nguồn từ dãy Taurus ở phía đông Thổ Nhĩ Kỳ, đi qua Syria và gần như chạy song song với suốt chiều dài của chúng, trước khi hợp nhất tại vùng đầm lầy phía nam Iraq rồi đổ ra biển. Nguồn nước của hai con sông này đóng vai trò là hệ thống cung cấp nước ngọt cho dân cư, nông nghiệp và chăn nuôi ở Iraq. Lưu vực Tigris, Euphrates còn đóng vai trò là cái nôi cho nền văn minh cổ đại Sumer và các đế chế hùng mạnh phát triển vùng Lưỡng Hà như đế quốc Akkadian, vùng Tân Babylon và vương quốc Assyria. Mặc dù rất nhiều cơ quan các nước như Bộ Ngoại giao Mỹ, Văn phòng Đối ngoại và Thịnh vượng chung của Vương quốc Anh, FCO, cảnh báo công dân không được đi du lịch ở Iraq, khiến cho ngành du lịch của Iraq bị ảnh hưởng rất nhiều. Dẫu vậy, không ai có thể phủ nhận Iraq có rất nhiều địa điểm du lịch thơ mộng và đẹp như cổ tích. Đầu tiên phải kể đến là Erbil. Đây là thành phố với 7.000 năm tuổi, có một lâu đài nguy nga rộng lớn ở trung tâm thành phố. Đây cũng là di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận. Tiếp theo là thành phố Ur. Đây là nơi nổi tiếng với những câu chuyện về trận lụt trong Kinh Thánh và các vị vua Babylon đáng sợ. Ở sa mạc miền nam của Iraq, Ur là ngôi nhà của Zikkurat, một tòa kiến trúc cao với cầu thang dốc đứng để thờ thần linh mặt trăng ở Akkadian. Đương nhiên, nếu đã đến Iraq thì chúng ta không thể không đến Baghdad.
Mặc dù gần đây phải hứng chịu nhiều sự tàn phá bởi chiến tranh, nhưng thành phố này vẫn có những góc đẹp rạng ngời với những khu chợ bán đồng hồ, kho báu của người Assyria tại Bảo tàng Quốc gia hay những kiến trúc độc đáo khác. Tiếp đến là Babylon. Nhắc tới địa danh này, mọi người sẽ nhớ đến đế quốc thời cổ đại với khu vườn treo nổi tiếng và các trận đánh lịch sử. Tuy đã trôi qua rất lâu, nhưng nhờ được phục hồi và bảo quản tốt, bạn vẫn có thể tìm thấy nhiều lâu đài hùng vĩ hay những tàn tích của Homera. Ngoài ra, Iraq còn rất nhiều địa danh tuyệt vời khác nữa chúng ta có thể điểm qua, như nhà thờ Hồi giáo Mosul, đền Imam Hussein, các cột đá cao chót vót và những ngôi đền được chạm trổ công phu ở phía tây Iraq, mái vòm Sassanid, cây cầu đê lan xinh đẹp và những tàn tích của lâu đài gia khô cổ xưa. Tóm lại, đất nước Iraq là nơi bảo tồn những kho tàng di sản văn hóa lớn của thế giới về mỹ thuật và khảo cổ học. Từ hàng ngàn năm trước công nguyên, các cư dân vùng cái nôi văn minh Lưỡng Hà đã sáng tạo ra hệ thống chữ viết, toán học, thiên văn học đầu tiên. Thế nhưng, những bằng chứng lịch sử về một xã hội trí thức đầu tiên ở Iraq đang đứng trước nguy cơ bị xóa sổ vĩnh viễn bởi sự lộng hành của phiến quân Hồi giáo cực đoan dòng Sunni. Ngoài những tội ác gây ra với con người như chặt đầu con tin, tàn sát tập thể đến bán phụ nữ làm nô lệ tình dục, các phân tử nhà nước Hồi giáo IS còn tự xưng là cơn lũ dữ, làm xói mòn, phá hoại những di sản văn hóa vô cùng quý giá của Iraq. Ngày 26 tháng 7 năm 2021, kết quả thỏa thuận chính thức giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Iraq là Mustafa al-Kadhimi đã được xác lập. Theo đó, vào cuối năm 2021, nhiệm vụ chiến đấu của quân đội Mỹ ở Iraq sẽ kết thúc sau hơn 18 năm triển khai tại đây và chuyển sang thực thi sứ mệnh mới. Tổng thống Biden khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục hợp tác với Iraq trong cuộc kháng chiến chống khủng bố sau khi kết thúc sứ mệnh chiến đấu tại Iraq và cho biết vai trò của quân đội Mỹ là sẽ tiếp tục đào tạo, hỗ trợ, giúp đỡ quân đội Iraq và đối phó với IS khi lực lượng này trỗi dậy. Vậy là đến đây, chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước Hồi giáo Iraq. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.